nhóm giáo sư Việt Nam hoạt động một cách tích cực hăng hái lắm. Thì nghe nói là có hai phần. Phần là tham gia chung với toàn thể mấy chục ngàn, 10.000 gồm thuyền Inder, Nguyên Phong. Thì trong đó có một người trong nhóm chúng ta đứng điều khiển cả 10.000 vào trong một cánh lễ riêng của địa phận Paris hay là của địa phận Paris. Con phải lên sao? Thì thiếu nhi lo phần thánh lễ cho vùng 75 thì chúng con có một cái nhóm người đánh đàn và một số em hát cho vùng 75, khoảng 200 người đã tham dự thánh lễ đó, nên là 2.000 người cũng là tham dự thánh lễ mà thiếu nhi đã soạn cho vùng 75. Chính là thiếu nhi giáo xứ làm chủ động điều khiển giúp cái hết đó. Thêm chúng ta một tràng pháo tay ban hát bởi cái gì mà Fratelli fratelli nên là chúng ta hát với vui mua xong là fratelli thì cũng là hợp với cái điều mà hôm nay tôi nói. Thứ năm vừa rồi chúng ta cùng với nước Pháp mừng Đức Chúa Giêsu lên. Nếu Chúa lên trời thì Chúa ở trời xuống. Ngày Chúa xuống là ngày nào? Ngày chúng ta mừng Chúa xuống thế là ngày nào? Ngày đó Noel. Chúa ở trên trời, Chúa xuống và Chúa ở mãi mãi. Cũng như chúng ta cho cha mẹ chúng ta sinh ra chúng ta đây cũng ở mãi mãi. Có một ngày sẽ đi để đi đâu? Phải đi theo ai? Chúng ta không biết được. Và chúng ta dẫn nhau thì như Chúa nói là Phôn nói kẻ mù dẫn kẻ mù, cả hai cùng xa xuống mù cũng dẫn mù để dẫn chúng ta đi về nơi mà Chúa lên thì chỉ có Chúa mới làm được chuyện đó được. Vì thế có lẽ Chúa xuống, có lẽ Chúa về, ta từ trời xuống và Chúa về trời. Nhưng điều an ủi là cho chúng ta là chúng ta đi theo đúng con đường đó. Nhất là cái câu nói ngày nay cho nói cũng Chúa cầu nguyện mà thôi. Chúa cầu nguyện cho tất cả những người nhờ các tông đồ tin, và chúng ta là những người được Chúa cầu nguyện và chúng ta tin cái gì. Nhưng một điều rất quan trọng này và rất vui mừng này, chúng ta chắc chắn được chuyện này. Chính Chúa nói con muốn rằng con ở đâu họ cũng có. Je veux que là où je suis, il soit eux aussi avec moi. Tuyệt vời. Chúng con đừng hồ nghi chuyện này. Hãy tin tưởng rằng chúng ta đi đúng con đường và có đi có tới nơi và tới nơi chắc chắn là nơi Chúa đã về trời. Chúng nơi ta đi, ta sửa soạn chỗ cho các con, ta sẽ trở lại cho các con. Chúng ta có tâm hồn sẵn sàng, tin tưởng, vững vàng đi theo Chúa là Đức Mục Tử Nhân Lành. Chúa Đức là yêu thương chúng ta, Chúa Cha yêu Chúa Giêsu, Chúa Giêsu yêu chúng ta và Chúa Cha yêu chúng ta. Chúng ta là con cái của người yêu và biết yêu thương nhau. Đúng là fratelli cầu nguyện cho nhau trong tình yêu. Và bây giờ các em đi Pháp về sẽ nói chúng ta những điều về cảm nguyện. Chúng ta khuyến khích các em trong phản trào có tài. Hãy
Thì tuần vừa qua có 42 em và 10 huynh trưởng đã tham dự hành hương tại Lô Đúc. Thì hôm nay có 4 em sẽ chia sẻ với cộng đoàn những niềm vui mà các em đã sống trong vòng 5 ngày. Bonjour à tous, je m'appelle Luila. Aujourd'hui, je vais vous partager un événement du FRAC qui m'a marqué. C'est la célébration de l'accueil sous la basilique Isis. C'était la célébration du lancement. On nous a présenté les évêques de tous les diocèses. On a présenté le fraternel et le groupe qui a animé les célébrations. Et aussi la montgolfière. La montgolfière, c'est ce qui nous a suivis pendant tout le FRAC. Et plus on se réconciliait avec Dieu et plus elle montait haut. On s'est retrouvés à 6 000 jeunes chrétiens, tous cette basilique. Et vraiment, on ressentait la solidarité, l'union. On était tous là pour Jésus, c'est ça qui était beau, surtout lors des chants. C'était aussi un moment de partage et de rencontre. Le thème du FRAC cette année, c'était la paix et vraiment c'est le sentiment qui dominait pendant tous ces moments, pendant tout le FRAC. En tout cas, je trouve que parfois on peut pas trop être porté vers la religion à notre âge, mais étant entouré de 10 000 autres jeunes chrétiens, on se sent beaucoup plus impliqué et beaucoup moins seul. Et en tout cas, le FRAC, ça m'a beaucoup apporté. C'était mon premier FRAC et ce ne sera pas mon dernier. C'est une bonne expérience. Pour moi, l'événement qui m'a marqué le deuxième jour, c'est le sacrement des malades. 3 personnes ont nous témoigné leur difficulté au quotidien et avant les difficultés, le sacrement des malades leur a apporté la force pour ainsi continuer à avancer et nous avons pu vivre ce moment avec eux. Le Seigneur les a réconfortés par la grâce de l'Esprit Saint. Il les a sauvés, relevés
péché. C'était un moment marquant et touchant, autant pour eux que pour nous. Bonjour. Alors moi je vais vous parler de la journée du mercredi. Moi ce jour il m'a particulièrement marqué parce que c'était un jour assez calme et silencieux où on pouvait être en communion avec Dieu. Alors tout d'abord, le moment qui m'a marqué c'était le chemin de croix. Nous avons monté les marches de la première station à genoux. Chaque marche était accompagnée d'une prière personnelle et un autre Père. C'était le moment qui m'a peut-être le plus marqué, parce qu'on a ressenti la douleur dans nos genoux, et c'était comme si on partageait la douleur de Jésus dans ce chemin de croix, vers le mont Golgotha. Ensuite, après ce chemin de croix, nous sommes partis à la célébration de la nuit, où il y avait la louange et l'adoration. Alors, il y avait d'abord la louange, où il y avait une mise en scène, où il y avait une coupure de courant, et du coup, chaque jeune, on était 10 204 à prendre le téléphone pour lever nos lumières, et c'était vraiment beau. Ensuite, on a eu le moment d'adoration, où on s'est tous mis à genoux pour adorer le Saint-Sacrement, et ce moment était aussi un moment pour parler avec Jésus seul à seul. Et cette journée m'a renforcé dans la foi, car j'ai été proche de Dieu et ça m'a également été une journée riche en musique. Moi, je vais vous parler du dernier jour. Ce n'était pas le jour le moins important. Là, nous sommes allés sous la basilique pour la dernière fois pour célébrer la dernière célébration, c'est l'envoi. Et ça avait pour thème changer le style de vie. C'est-à-dire qu'on peut faire beaucoup de choses pour suivre le Christ et changer de notre vie. Par exemple, on nous a fait voir une vidéo d'Alexandre et d'Arnaud, qui eux sont des jeunes comme nous au lycée, et ils avaient aussi des devoirs. Et pendant leur temps libre, ils aidaient les SDF et les personnes âgées. Et ça m'a beaucoup marqué. Et ensuite, à la fin de la célébration, il y a l'évêque, il a donné des montgolfières à chaque diocèse. Et ces montgolfières représentaient l'esprit du frat et tout ce que nous avons vécu pendant ces quelques jours. Et c'était important car le frat est une expérience qui continuera dans nos vies. C'est pour ça que même dans le train, nous avons continué à chanter, à partager notre joie. Et nous sommes là aujourd'hui pour faire partager avec vous notre joie et la paix que nous avons appris au frat. Và xong với phim của chúng con xin đại diện các bạn gửi lời cảm ơn đến các anh chị viên trưởng đã tổ chức chuyến đi tốt đẹp, chăm sóc chúng con rất chu đáo, đến ban thường vụ Phát Bùn Valley đã dẫn lễ vào buổi